Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một món ăn vặt siêu ngon luôn nè. Làm đơn giản mà ăn ngon như bánh bao vậy đó các bạn. Rất là dễ luôn. Bột thì giòn giòn xốp xốp, bên trong rất là thơm. Và nó có cái độ giòn nhiều á, mình tách lớp được luôn. Dễ làm cho một món bánh ăn vặt siêu ngon. Bây giờ thì mời các bạn cùng xem video luôn ha. Đầu tiên là mình dùng 300g bột mì đa dụng, là khoảng 2 chén ăn cơm á. Thì mình dùng hiệu này, các bạn có thể dùng loại nào cũng được luôn. Tiếp theo là 150ml sữa tươi, mình dùng hiệu này ha, có đường luôn á. Bơ thực vật, 1 muỗng canh đường, thêm nửa muỗng cà phê muối, kết hợp là 1 cái trứng lớn nữa cho nó béo ngon. Và bây giờ cho muỗng đường vào thau. Tiếp theo là muối nè, mình sẽ hòa tan với sữa tươi trước nha. Sữa tươi có đường cho nên mình thêm có 1 muỗng đường à. Rồi 1 cái trứng cho vô luôn. Khuấy đều lên. Cái trứng này là cái trứng size lớn á. Nếu mà các bạn dùng trứng nhỏ thì dùng 2 cái nha. Thì cái lượng bột và cái lượng trứng vậy nó mới vừa. Bánh ăn nó mới ngon. Còn các bạn làm trứng nhỏ quá có thể bột sẽ hơi khô á. Mình khuấy cho cái trứng này nó tan ra, không có cần phải đánh bông gì hết. Rồi bây giờ sẽ cho bột vô. 2 chén bột mì đa dụng 300g. Cũng trộn đều lên. Một chút nữa mình sẽ cho bơ vào sau nha. Bơ thì nó sẽ làm cho bánh nó thơm và nó béo. Tuy nhiên là không có bơ các bạn có thể thay bằng dầu ăn cũng được luôn. Mình trộn đều không có thấy bột khô nữa vậy nè. Bây giờ mình múc muỗng cà phê bơ cho vô. Rồi bây giờ các bạn sẽ dùng tay mình nhồi nha. Nhồi cho khối bột của mình nó quyện lại. Không có cần phải nhồi kỹ quá đâu. Mình chỉ cần cho nó quyện lại thành khối. Nó sẽ hơi dẻo dẻo và mềm tay. Đây, bây giờ các bạn sẽ gập bột nha. Mình gập vài lần vậy nè. Để cho bột nó mịn hơn rồi cái đậy kín lại. Mình sẽ để khoảng 10 phút cho nó nghỉ. Bây giờ đi xắt hành lá nhỏ nhỏ để một chút nữa mình trộn vào trong bột á. Thì phần bánh nó thơm. Khi mà các bạn nướng lên nó dậy mùi lên nó thơm lắm. Hành lá thì các bạn có thể kết hợp với nhân ngọt hay là nho khô cũng được nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ gập bột lại thêm vài lần nữa để cho phần da bên ngoài nó láng mịn hơn. Mình để chút xíu là mình thấy nó mịn vậy nè. Có bơ á, nên bột nó cũng bóng nữa. Cho nó ra cái mặt phẳng. Rồi mình sẽ cán nó ha. Nhớ phủ thêm chút xíu bột khô để chống dính á. Cán mỏng ra. Bánh này mình sẽ tạo hình tròn cho nên là mình cán mỏng. Rồi một chút nữa mình sẽ ấn nó ra cái hình tròn. Cho hành lên trên nha. Phủ thêm một lớp hành lá nè. Bánh có bơ, có hành thì nướng lên nó sẽ thơm. Hành tây cũng được nữa, sắc nhỏ nhỏ cho lên cũng thơm nữa. Mình sẽ cuộn nó lại để một chút ra cái bánh nó có lớp ở bên trong. Cuộn lại xong rồi cái mình cán lại thêm lần nữa để cho nó mỏng hơn ha. Thì dễ chia. Ở trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết với Shopee á, thì mời các bạn bấm vào ảnh kênh Alo Trà Vinh, chuyển đến cửa hàng rồi cái lựa chọn nhiều sản phẩm ở trong cửa hàng ủng hộ mình ha. Và nhớ tải Shopee về máy trước thì các bạn liên kết sản phẩm nó mới được. Còn không là mình không có bấm vào cái trang liên kết được á. Cán mỏng ra, mình gập bột 2 lần, cuộn vậy, bánh của mình nó sẽ ra lớp giống như là bánh nó bía vậy đó. Mình sẽ dùng cái ly hình tròn để ấn nó xuống tạo cái hình nha. Phần bột này là mình cũng không cán mỏng quá đâu. Nếu cán mỏng quá các bạn chiên ra nó không có thấy lớp nhiều. Cán vừa vừa thôi, mình chiên chút nó phồng lên nữa là nó ra lớp đẹp à. Cái bột hơi dày cho nên nó ấn cái ly xuống hơi nặng một chút. Làm tương tự như vậy thì mình thấy ra cái bánh hấp dẫn. Người lớn trẻ nhỏ gì cũng mê luôn. Còn cái phần bột mà dư này nè, các bạn lấy ra cái mình nhồi lại cái mình tạo hình tiếp nha. Chứ đừng có bỏ phí lắm. Mình tạo hình ra mình cán. Cho vào chảo chút xíu dầu ăn nha. Bánh này là mình rán với cái kiểu ít dầu. Đừng có chiên nhiều dầu quá nó ngập ăn cũng ngán lắm.
cho dầu ít, các bạn sẽ lấy bánh rồi cái làm nóng cái chảo. Mình hãy cho bánh vô từ từ ha, để mức lửa trung bình thôi, đừng có để lửa cao quá bánh chín áp. Ở đây là mình nướng áp chảo chứ không phải là chiên ngập dầu, cho nên là các bạn nướng kỹ một chút để bánh nó chín từ từ, nó sẽ nở lên. Cái chảo này mình nướng nhiêu thôi để dễ trở bề bánh. Mình sẽ lật qua một lần nha, để cho mình thấy nó vàng vậy nè, để mình thôi chút nữa nó dễ khét lắm á. Lật qua một lần đi rồi cái mình nướng tiếp chút xíu nữa nó vàng, cái mình trở lại thêm một mặt nữa, thì vậy nó sẽ bảo đảm hơn. Để mức lửa trung bình, mình đậy nắp một chút xíu đi, bánh ở bên trong nó sẽ chín kỹ. Rồi không kiểm tra nó hơi vàng quá luôn các bạn ơi, nhưng mà vậy cũng không sao nha, nó cũng chưa có bị khét đâu. Nó vàng nhiều quá thì nó giòn. Nướng 3 chảo mới hết nổi cái bánh này á, nhưng mà nướng nhanh lắm, nướng chút xíu vài phút là bánh nó chín. Nhớ đậy nắp thì bên trong nó sẽ chín kỹ. Mình gấp ra hết. Bánh này làm xong á các bạn, nhà có trẻ em á là mê lắm nha, hốt lần là một nắm ăn luôn á, ngon như bánh bao vậy đó. Mình không có cần phải làm nhân gì hết trơn, ngon hơn so với các bạn làm cái bánh nướng nữa, mà không có nhiều dầu mỡ đâu, không có cần phải dùng lò nướng. Đó, một món ăn vặt siêu đơn giản, chỉ với bột và trứng thì các bạn đã có được món ăn vặt ngon tại nhà rồi. Giòn xốp, bên trong thì nó có lớp nè, các bạn thấy cái lớp bột nó xốp xốp ngon quá ha, nó tách lớp ở bên trong luôn á. Có phần hành ở bên trong á, kết hợp với bơ á nên nó thơm, bẻ ra là nó thơm phức luôn á. Đây, cái nào cũng giòn xốp hết. Ngoài cái bánh mặn với hành thì các bạn làm với nhân ngọt, táo đỏ, nho khô hoặc là các cái hạt khô á, mình cắt nhỏ nhỏ mình cho vô, giống như là mứt trái cây cũng được nữa, thì nó sẽ ra cái bánh ngọt. Còn mình làm kiểu này thì nó có cái vị mặn mặn ngọt ngọt. Bột giòn giòn mềm mềm, xốp xốp ở trong miệng chứ nó không có cứng đâu. Mới ăn thì nó vàng thì nó sẽ giòn nhiều, còn các bạn làm nó hơi trắng trắng thì nó sẽ mềm mềm, xốp xốp, giống như là các bạn ăn cái bánh quay dẹt nướng gì đó. Ngon lắm các bạn, thơm mùi hành và bơ á, béo béo của trứng nữa. Một món ăn siêu đơn giản mà mình thấy ngon, dễ làm nè. Các bạn vào bếp thực hiện thử ha. Thích các video của mình thì bấm đăng ký hoàn toàn miễn phí. Bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.